Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục ngộ độc thực phẩm trên website mạng y tế.vn. Các bước sơ cứu khi bị ngộ độc thực phẩm. Ngộ độc thực phẩm là bệnh mắc phải sau khi ăn, uống phải thực phẩm nhiễm khuẩn, nhiễm độc hoặc có chứa chất gây độc, thức ăn bị ôi thiêu. Thông thường ngộ độc cấp tính sẽ xuất hiện sau vài phút, vài giờ hoặc 1-2 ngày sau khi ăn. Ngộ độc thực phẩm nặng thì có thể dẫn tới tử vong. Nhẹ cũng gây mệt mỏi cả về thể chất và tinh thần cho người bệnh. Vì vậy, tự bảo vệ mình là biện pháp thiết thực đầu tiên cần nghĩ tới. Trong đó, việc trang bị một số kiến thức về các bước sơ cứu khi bị ngộ độc thực phẩm là việc làm cần thiết. Khi bị ngộ độc thực phẩm thường xuất hiện các triệu chứng sau: buồn nôn, đau bụng, tiêu chảy, đôi khi có kèm theo các triệu chứng phụ như nhức đầu, chóng mặt, đau cơ, khó thở tùy theo nguyên nhân gây ngộ độc. Khi thấy cơ thể người bị ngộ độc thực phẩm xuất hiện các dấu hiệu trên, bạn nên lập tức tiến hành các bước sơ cứu khi bị ngộ độc thực phẩm sau đây. Gây nôn. Để hạn chế độc tố ngấm vào cơ thể, điều đầu tiên bạn nên làm là kích thích để người bị ngộ độc nôn những thức ăn trong dạ dày ra ngoài. Pha một cốc nước muối loãng rồi cho người bệnh uống. Dùng tay đặt vào lưỡi, ép cơ thể nôn được càng nhiều các thức ăn trong dạ dày ra càng tốt. Khi tiến hành gây nôn cho người bệnh, nằm nghiêng, kê cao đầu để chất nôn không bị trào ngược vào phổi. Nên cho người bệnh nôn ra được càng nhiều thức ăn càng tốt. Tuy nhiên, khi bệnh nhân đã hôn mê thì không nên tiến hành gây nôn vì sẽ dễ gây sặc hoặc tắc thở. Bước đầu tiên khi sơ cứu ngộ độc thực phẩm là gây nôn. Cho người bệnh nghỉ ngơi và uống nhiều chất lỏng. Khi người bệnh đã nôn được, để cho người bệnh nằm nghỉ. Sau đó hòa một gói Oreol với nước hoặc pha nước muối, đường cho người bệnh uống để bù và chống mất nước, đồng thời giúp trung hòa chất độc trong cơ thể người bệnh, giúp hạn chế tác hại mà độc tố mang lại. Tỷ lệ pha như sau: nếu là Oreol pha một gói với 1 lít nước. Nếu là nước muối, đường pha 1/2 thìa cà phê muối, 4 thìa cà phê đường với 1 lít nước. Uống nước cũng là một cách giúp trung hòa chất độc trong cơ thể người bệnh nhằm hạn chế tối đa những tác hại mà độc tố sẽ mang lại. Nên cho bệnh nhân uống nhiều nước. Theo dõi chặt chẽ biểu hiện nhịp tim của bệnh nhân. Nếu có biểu hiện nghẹt thở nên kéo lưỡi người bệnh ra ngoài để tránh lưỡi bị thụt vào gây ngạt. Thường xuyên theo dõi nhịp đập của tim bệnh nhân để có thể hô hấp kịp thời khi cần thiết. Sau khi sơ cứu nên đưa bệnh nhân đến trung tâm y tế gần nhất. Đưa đến cơ sở y tế. Sau khi tiến hành sơ cứu, nên đưa bệnh nhân đến các cơ sở y tế gần nhất để bác sĩ tiến hành rửa ruột hoặc các biện pháp điều trị cần thiết cho bệnh nhân. Nguồn Internet. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.